Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của mình nhé. Hôm nay thì mình sẽ làm cái clip tháo vỏ cho chiếc Kawasaki Z900, đồng thời là thay lọc gió chính hãng Kawasaki và thay bốn chiếc Z900 luôn. Các bạn cùng theo dõi nhé. Về dụng cụ thì cũng đơn giản thôi các bạn, chỉ cần một cái tay siết lực nhé, và một cái con khẩu dài, khẩu 16 để tháo buji, cái tay cân đối, cái lò nối, và tô vít một cạnh, mới cả một lục lăng, có thể là cơ bản là như vậy. Một cái bộ phận, một cái dụng cụ mà cũng không thể thiếu được, đấy là cái mình phải tự chế các bạn nhé. Mình tự chế bằng 5 châm và 5 châm và một cái đoạn tiêu ống nước, để mục đích là để mà gắp buji ở những cái vị trí nó khó thì phải gắp ra các bạn nhé. Các bạn theo dõi nhé. Theo kinh nghiệm của mình thì khi mà các bạn tháo, bạn chưa quen thì là có thể là tháo ốc, khi bạn tháo ốc ra thì tháo con nào ra thì các bạn có thể siết lại vị trí đó thì sẽ không bị nhầm. Siết lỏng thôi để mà nhớ vị trí ốc, không bao giờ tránh cái hiện tượng là nhầm ốc và thiếu ốc. Như là trong trường này mình sẽ bắt luôn tại vào vị trí này luôn, sau nhớ luôn thì không phải
phải mất công tìm ốc đúng của nó nữa.
tàu của đây nhé. Tàu gì?